cả tất cả chúng ta thì sức khỏe cũng sẽ có thể bị bào mòn đi nhiều bởi việc thức đêm. Vậy nên hãy giao tranh đi nào Nongshim và M8. Quyết định là đẩy chiếm mid đến từ vị trí của Francis và có thêm cả chính xác hơn là hoang tưởng chuẩn bị được tung ra đến từ vị trí của anh chàng Army, nhưng đang chờ nhảy check không thấy ai và quyết định là rút về A luôn cùng với những người đồng đội của mình. Bây giờ thì vẫn đang là nhảy check thôi, né được cho mình một pha flash đến từ vị trí của anh chàng Bipo và một mình RB ở bom site C thì liệu có là an toàn hay không đây? Một mình anh ta sẽ chống Mafia và Mafia bên này thì rất đông. RB đang nhảy check rất khéo và khéo như thế này thì không ổn rồi. RB nằm xuống không còn smoke để có thể che chắn cho các thành viên bên phía của Nongshim nữa. Nongshim bây giờ đi đẩy cùng nhau, có cái dây bẫy đến từ anh chàng Mini và thế là lộ vị trí. Martin ở đây đổi được một, suýt chút nữa thì có hai. Vẫn còn đó Pipo đằng sau bắn yếu được vị trí của Invi. Có lẽ pistol round này nó vẫn chưa dừng lại nhưng đang có một người móc máy đằng sau. Vẫn đưa được kịp về 3v3, chắc là một hồi thấy đang M8 đang dẫn người. Bỏ được vào đến đây thì cũng phải ngã xuống mà thôi. Hai người còn lại bên phía của Nongshim đó là Xrot, đó là vị trí Francis ra đi. Pistol round dành cho các thành viên bên phía của Gentleman. Rất đơn giản dành cho Gentleman. Họ đã có được một cái bước di chuyển và để có thể gọi là gói gọn cái size C lại ở trong túi một cách cực kỳ là gọn gàng. Chúng ta sẽ phải kể tới Mini cùng với cả người đồng đội là Astra trong tay của Glyph. Những cái vị trí mà các thành viên bên phía của Gentleman cài lại sau khi quả spy được đặt xuống cũng là vô cùng là chính xác. Họ cũng thậm chí còn mở thêm một cung đường nữa để đi lướt ra phía đằng sau lưng các thành viên bên phía của Nongshim thêm một lần nữa cho nó cẩn thận luôn. 1-0 và Glyph là người đã farm được 2 điểm ultimate off, cùng với đó là cả Santiago nữa, nhìn chung cũng khá là ok đối bên phía của Gentleman. Và bây giờ thì Nongshim họ đang muốn chơi táo bạo bởi vì sao? Bởi vì họ yêu súng, họ sẽ cần phải tạo một cái đột biến nào đó, nhưng bên phía của M8 họ hiểu điều này. Họ biết được rằng mà đẩy C ấy, thì bét phải có 3 người, và C 3 người thì về A thôi. A mất một rồi thì A chắc chỉ còn có một là cùng và sẽ là vào A tới từ Martin cùng đồng đội. Anh chọn Furia từ đầu rồi mà. Francis Seric trên tay dính ngay cho mình tia chớp đẩy và sau đó Dami chỉ kịp đổi một. Mini cũng đã bắt được vị trí Francis rồi. Một round thi đấu mất một người bên phía của M8. Và có lẽ hai người còn lại như là RB, như là vị trí của Invi, chính xác hơn đó là vị trí của Ivy, xin lỗi quý vị các bạn. Nó cũng sẽ không quá là khó khăn đâu. Sẽ là chiến thắng thứ hai cho vị trí của Gentleman mà thôi. Ivy tốt nhất là nên trốn, có cho mình một góc đứng thật là đẹp để có thể quyên sinh cùng với trái spy này. Nhưng vị trí của anh ta cũng đã bị lộ và đây sẽ là một pha tổ quay vây bắt đến từ các thành viên của Gentleman. 2-0 rất đơn giản dành cho đại diện đến từ khu vực EMEA. 4 súng được giữ lại đến từ bên phía của Gentleman, rất là đơn giản thôi. Ở round thi đấu các thành viên bên phía của Nongshim họ cũng không có bất cứ một cái gì cả, ngoại trừ hình như là một khẩu sheriff trên tay của Dami thì phải. Họ cũng rất là xương để họ có thể xử lý được. Những cái viên Marshall của Martin farm rất là lực, có cho mình tới 3 frag ở trong cái round thi đấu vừa rồi và cố gắng để có thể đẩy thêm những cái điểm chiếu cuối cho Martin nào, để cho Martin, để cho Mini khá là ngon nha. Bipo thì chưa farm được nhưng mà thôi thì cứ chấp nhận làm nền cũng không phải điều gì đó quá tệ. Và Nongshim round 3 họ sẽ full buy hoàn toàn. Bây giờ sẽ là một cái đội hình default đến từ các thành viên bên phía của Nongshim khi Ivy sẽ là người cố gắng thủ khu vực bom site C. Và có thêm cả Francis cũng như là RB về hỗ trợ, trả ra cho mình control do thám, nhưng đây chỉ là một bài fake C thôi. Các thành viên bên phía của M8 muốn vào B nhưng Dami chỉ kịp là đổi một. Và bây giờ thì vứt spy cho Martin để hạ trái spy này xuống thành công trong vùng bom site B này. Spy đã được thành công. Glyph sẽ cố gắng bảo kê cho người đồng đội của mình. Martin quyết định là bật chiêu cuối lên để có thể quét các thành viên bên phía của Nongshim ở đâu. Bây giờ thì lao vào vị trí của Glyph bắn lỗi. Vẫn còn đó Martin đằng sau. Martin bắt được vị trí của Ivy mất rồi. 3 Vespa Psycho thời điểm này đang hơi yếu máu một chút thì không sao cả. Martin có 3 mạng. Có một người trong smoke đang cố gắng muốn gỡ spy. Nào một pha spam, chưa có ai cả. Vị trí của Abi bắt được Pipo rồi, vẫn đang cố gắng trong Abi khôn vậy. 4 điểm hạ gục, không có điểm hạ gục thứ 5 nhưng không sao, vẫn còn Stygo đằng sau để có thể bảo kê. Bắn như thế này thì Nongshim hôm nay gặp khó tại bản đấu thi đấu Heaven mất rồi. Ôi trời ơi, M8 bắn quá điên luôn. Nongshim họ chưa kịp điên thì Gentleman đã điên hơn rồi. Và chúng ta lại một lần nữa phải nhắc đến cái tên Martin, anh 7 của Gentleman. Lần này là tự kiến tạo, tự ghi bàn luôn tới từ Martin. Thật sự là xuất sắc ở trong cái round thi đấu thứ 3 vừa rồi. Những cái viên đạn nó dính đét tới từ Martin. Cứ nhìn là mồm, cứ kê tâm và click chuột là mồm.
8 điểm hạ gục dành cho Martin. Bây giờ thì M8 họ đẩy Nongshim vào tư thế yếu tiền. Chỉ có một Bucky trên tay của Dambi. Thường thường shotgun sẽ kê lại ở khu vực cửa gara. Chắc chắn là như vậy rồi. Francis bị bào máu. Đấy là Francis còn kịp thời giật phá cổng về đó, chứ không thì lại toang. Và pha này thì Exros lắc ra. Exros xử lý tốt, Mini gục ngã. Khẩu outlaw đã rơi, nhưng súng vẫn đang hơi yếu nha. Exros đã phải trả giá rồi. Giờ thì là vào C này. Dambi lướt tới, Styco lia tâm phải headshot được Dambi rất là nhanh. Và lại là chỉ mất một súng thôi đến từ M8, tôi đoán là như vậy. Robbie cùng với cả Francis đang lò dò tiến tới đây. Một mạng đã có và Bipo biết được người còn lại ở đâu rồi. Chớp nảy đã dính rồi. Cú chớp nảy đó dính thì làm sao mà bắn hụt được cả Bipo ơi. 4-0 cho Gentlemates. Có lẽ chúng ta phải nói đến cái câu chuyện mà bên phía của Gentlemates họ được khởi động trước khi mà thi đấu vòng Swiss State. Cái sự tự tin. Mấy đội hiệu mới thực mà. sự là cái sự tự tin. Mấy đội C1 hôm nay cũng đều mấy đội mới mà. Đội tuyển được thi đấu ở Swiss State. Và chúng ta thấy từ Furia cho đến thời điểm hiện tại thì Nongshim cũng đang gặp một chút những cái sự bất lợi ở trong những round thi đấu đầu tiên. Và thực sự thì không thể nào chê được quân bài Neon trong tay của Pipo cả. Phải chờ đợi xem là bên phía của Nongshim sẽ làm quen với cái sân khấu của Master Santiago như thế nào. Và quyết định là tham out luôn. Rất cẩn thận đến từ huấn luyện viên của Nongshim. Tôi nghĩ rằng ở tầm này nếu như mà tôi mà là Sikanon thì tôi sẽ gọi time out thôi. Thường ấy ở Pacific chúng ta có một cái truyền thống rằng là 5 round thua thông đủ mới time out. Nhưng mà đây là sân khấu Master, nó sẽ khác đi. Vậy nên là Sikanon cùng với cả cộng sự sẽ phải gọi time out luôn, đề phòng trường hợp là round sau các thành viên bên phía của Nongshim ấy họ mà thua nữa thì nó rất là chớ. Vậy nên là cái round thứ 5 này là round mà bên phía Nongshim họ được full buy rồi. Thì khi mà full buy rồi thì nên thắng luôn. Thắng luôn thì nó sẽ có rất là nhiều ý nghĩa. Đầu tiên là họ sẽ giữ được lại cái tinh thần cho riêng mình, đó là cái nhất. Cái thứ hai là họ sẽ có thể cố gắng tích lũy được một vài cái lượng kinh tế đi. Chứ nếu như mà cứ thua xong cái lại phải chơi súng nhỏ thì càng thế thời gian nó lại càng trôi đi dành cho đoàn quân của huấn luyện viên Sikanon. Để xem là sau màn Tactical Timeout này thì bên phía của Nongshim họ sẽ phòng thủ như thế nào trước những đợt tấn công bên phía của Gentlemates. Hai đội tuyển đều có cho mình đó là những câu chuyện trong năm 2025 vừa rồi. Bên phía của Nongshim thì họ quay trở lại với cả ECT Pacific một cách khá là thuyết phục. Với cả M8 thì đó cũng gọi là một sự may mắn. Nhưng bây giờ thì M8 cũng đang chứng tỏ rằng cái sự may mắn đó họ sẽ phát huy hết tác dụng của nó. Round thi đấu thứ 5 full buy đến từ cả hai bên. Và bây giờ bên phía của Nongshim đang muốn đi đẩy mid với vị trí của Dambi cũng như là RB. Dambi vào thế rồi. Thế này là một thế mà có thể xiên đôi được này. Vị trí của RB sẽ kê lại cho người đồng đội của mình tại khu vực cửa sổ. Và như đã đang định nói như đã đề cập, nhưng đây là mỗi bên mất 2 người. Lợi thế thì vẫn thuộc về bên phía của Nongshim khi mà Xbox bắt được vị trí của Glip. Bây giờ thì đi vào làm sao đây RB và Ivy mỗi người một mạng mang về chiến thắng đầu tiên dành cho bên phía của đại diện khu vực Pacific chúng ta. Đó là sự chính xác. Nongshim nó bắt đầu chơi game rồi đấy. Time out và họ quyết định là sẽ chạy bài ngay lập tức, đẩy mid tới 2 người. Và cái vị trí đứng của Dambi là một cái góc cực kỳ là off angle luôn. Mặc dù đã có nhịp kê lại rồi nhưng chúng ta thấy rằng là phản xạ của Dambi là đã chuẩn xác hơn rất là nhiều so với cả bên phía của Mini. Vừa mới thấy cái đầu ló ra phát kích chuột headshot luôn, rất đơn giản mà khẩu Phantom trên tay của mình. Và mang về điểm số mở màn dành cho Nongshim ở tại sân khấu Master Santiago nha. Ở sân khấu Master Santiago thì đây là round thắng đầu tiên của Nongshim nha. Chính xác. Có Operator được lên trên tay của Francis. Dambi thì cũng đã hoàn thành cho mình đó là cái roi điện. Và bây giờ thì bên phía của M8 họ biết được rằng ốp ở A là chạy thẳng về khu vực bom sai C luôn. Nhưng Ivy spam qua cái lồng công nghệ đó và có cho mình cái mạng của Mini. Tự hại chính mình Martin sử dụng cho mình cái mặt nạ dịch chuyển chiều không gian đi vào, nó phát hiện ra người rồi. Clip bắt được vị trí của Ivy. Vẫn còn người trong vùng bom sai C, đó là vị trí của Francis, đó là vị trí của anh chàng Dambi. Smoke trả ra, bây giờ Francis có cho mình điểm hạ gục. Còn lại 2 người trong Smoke. Và liệu rằng vị trí của Dambi có bắt đầu thấy khó chưa? Rồi Dambi có mạng của Pipo. M8 bắt đầu thấy khó chưa? Roi điện lên để quật, Martin chỉ kịp đổi một cũng nằm xuống từ cái roi điện đến từ vị trí của Dambi. M8 bắt đầu thấy khó chưa? Ngợp á các bạn. Không hề ngợp. Nongshim không hề ngợp một chút nào cả. Họ chỉ cần có một cái nhịp gọi là tĩnh lại để có thể dễ dàng giao tranh mà thôi. Và đó là màn tỏa sáng tới từ Dambi. Dambi không phải là người mở điểm, nhưng Dambi đã có thể gói gọn được lại giao tranh dành cho bên phía của Nongshim Red Force với một frag bằng Phantom và một frag bằng cái quá tải của mình.
cực kỳ đầu tư tới từ Nongshim cho thấy rằng họ đã giao tiếp tốt hơn ở trong 2 round thi đấu vừa qua. Và bây giờ thì họ đã đẩy Gentlemates vào tư thế hơi đuối tiền một chút rồi. Và lợi thế đang dành cho đại diện hạt giống số 1 của Pacific. Trả cho mình một điểm bù và sau đó chiếm luôn Gara. Nhưng đây sẽ là một cái chiều cuối đến từ vị trí Xrod, phát hiện ra người và Xrod có điểm hạ gục. Chưa có điểm hạ gục thứ hai thì không sao cả, biết được rằng đối phương muốn vào C. Và Nongshim đang muốn thả ra cái khu vực bom sai C này để cho đối phương có thể hạ Spy xuống. Và sau đó sẽ retake cùng nhau. 5 vs 4, lợi thế hơn người là có. Francis sử dụng luôn dịch chuyển chiều không gian, định vị ra hai người trong khu vực Gara rồi. Nhưng ở đây thì Bipo bắt được đôi. Lợi thế hơn người là không còn dành cho bên phía của Nongshim nữa. 2 vs 3, Francis còn đó có Operator, nhưng bây giờ thì trả đồ ra thế này thì là quá khó đi. Chiến thắng thứ 5 dành cho bên phía của Gentlemates. Và tôi nhớ là ở trong round thi đấu vừa rồi thì có những thành viên của Gentlemates phải sử dụng cho mình những khẩu C Ripker. Tôi thấy rằng là hình như chúng tôi không phải là những người bình luận mà các bạn đang là những người bình luận đấy các bạn ạ. Có bạn khán giả nói rằng là Nongshim ngợp rồi thì Nongshim comeback 2 round liền. Xong tôi thấy rằng là có bạn khán giả bảo rằng là Martin mà không gánh thì ngợp lắm. Thế là Martin cùng với cả Bipo lên tiếng luôn. Thế thì nó lại là như nào nhỉ? Tôi xin một vài những cái lời sấm truyền nữa nào các bạn khán giả thân mến. Tôi xin một vài những lời sấm truyền nữa nào. Vâng, đúng thật là bên phía của Gentlemates phải cần có những cái sự lên tiếng đến từ bộ đôi duelist Bipo cũng như là Martin. Bây giờ thì vẫn là full buy được dành cho bên phía của Nongshim, nhưng cái lượng tiền của họ nó cũng không quá là đủ để trong round sau đâu. Nếu như round này để thua, check mid một nhịp và sau đó đi về cùng nhau. Bên phía cánh phải của bản đồ thì Xrod cũng đã đẩy lên được khu vực A lobby rồi, nhưng vẫn chưa có bất kỳ thêm một cái sự thông tin nào bên phía của M8 là họ muốn đánh vào trong khu vực bom xe cả. Nhưng Nongshim lại dồn 4 người về khu vực bom sai này, chính xác hơn là dồn thêm 3 để có thể hỗ trợ với chịu Xrod. Và có lẽ là cũng bắt bài rồi. Bây giờ là khoảng thời gian mà bên phía của Gentlemates họ sẽ đi qua cái smoke này và họ chắc chắn không biết là vị trí Xrod đang đứng ở đây. Bắt được đôi luôn đến từ vị trí Xrod, không né được qua cái tia chớp này, vẫn có cho mình một điểm headshot nữa. Abi bắt được Pipo và bây giờ chỉ còn lại một mình Styco thôi, khó quá. Có lẽ nên đi xếp súng chẳng. Rồi round này thì không có bất cứ một lời sấm truyền nào cả. Tôi lượt qua thì không thấy có lời sấm truyền, nhưng mà đó là một round thi đấu cực kỳ xuất sắc tới từ Xrod. Xrod chọn cho mình một cái vị trí đứng mà tôi nói thật luôn, tôi nghĩ rằng là một pro player bình thường thôi cũng rất là khó để có thể đoán được rằng có ai đó đứng ở vị trí kiểu dạng như vậy. Làm được tới 2 điểm hạ gục sau làn khói, dính chớp nảy á, flick một viên thẳng đầu đối thủ luôn, sau đó mới chịu gục ngã. Và đó là ý chí quật cường của Xrod ở tại cửa Amen. Đây các bạn nhìn lại pha này này. Và 1 2 3 là pop phát thẳng đầu của Clip luôn. Chịu không thể nào mà đỡ được tới từ Clip. Bipo đổi được 1. Đó là tất cả những gì Bipo có thể làm được ở trong cái round thi đấu vừa rồi dành cho Gentlemates. Nongshim chỉ mất có 1 người và đó là người hùng của họ, Xrod. Xrod vừa lên dẫn đầu đoàn đua rồi. Bây giờ thì khó lại chuyển về cho các thành viên bên phía của M8. Có người thì sử dụng cho mình những khẩu SMG, có người thì cầm cho mình khẩu Martin. Và muốn đánh B nhanh như không, đây mới chỉ là tưởng hai đứa này đang ngồi bắn Suchinova không xem cho anh mút tai nghe. Chuyển hướng về Gara. Nhưng trong C đang có đến 3 người, thậm chí là có thể là 4 người bên phía của Nongshim. Anh em có quen nhóm nào kiểu hay pass PS không? 2 vs 2. Anh muốn pass con PS4 Pro. nó đang thuộc về bên phía của Nongshim. Và khi mà Clip nằm xuống thì Martin cũng sẽ phải ra đi mà thôi. Chiến thắng thứ 4 dành cho bên phía của Nongshim. Một pha retake cũng rất hay đến từ đại diện khu vực Pacific. Cái round thi đấu vừa rồi là một cái minh chứng mà để có thể chúng ta nhìn thấy rằng đây sẽ chắc chắn là một trận đấu cực kỳ hấp dẫn nha. Đầu tiên là Dambi lên tiếng, sau đó Martin đáp trả bằng cú triple kill cho riêng mình. Cái này là của con ấy mà. Này đều đang không ai mà là cái run của con cả hai duelist đều đang muốn tỏa sáng. Tất nhiên rồi các anh thể nào cũng sẽ có sân khấu mà tỏa sáng thôi. Dambi đang là top frag với 7 frag. Martin chỉ gấp đôi hơn chút thôi là 15 frag. Nhưng tạm thời thì cả hai đội tuyển đều đang có một tỷ số gần như khá là ngang bằng nhau. Martin thời điểm này là có đến cái mặt nạ lần thứ 3 rồi, thưa quý vị và các bạn thân mến. Lắm chiều cuối nhở. 10 round thi đấu và vừa nói xong thì anh ta có cái điểm hạ gục mở màn cho round thi đấu thứ 10. Rút mặt nạ ra để có thể quét xem ngoài mid có ai không. Bắt được vị trí của RB rồi và chạy thẳng vào B, bắt thêm được cả Xrod nữa.
Bây giờ thì hai người lộ diện ra trong vùng bom site B. Liệu có muốn chạy thẳng với ai không đây? Có lẽ là muốn Francis cần phải thoát ra khỏi khu vực này. Francis thoát được, rút Shotty ra, nhưng ở trên khu vực tower có người, đó là vị trí của Martin. Rất lả lướt, không phải là một quân bài neon nhưng cực kỳ lả lướt đến từ vị trí của Martin. Lợi thế hơn người là quá rõ ràng dành cho bên phía của Gentleman. Một sốc đạn trả xuống, Explode muốn deny đi người đặt Spy nhưng lại bắt được vị trí của Bipo khi đã quá yếu máu. Bây giờ thì phải lùi ra đến từ các thành viên bên phía của M8 khi mà vị trí của Ivy đã sử dụng cho mình đó là cái cầm chân. Chắc được vào thành công Martin rồi. Martin giật phá cổng ra khỏi khu vực nguy hiểm. Martin sẽ không bị dính cái cầm chân của mình. Tương tự như vậy với cả người đồng đội của mình. Bây giờ này, Clip với cả Martin lắc ra. Ivy có mạng của Clip thành công rồi. Lắc ra tiếp từ Ivy. Ivy có double kill nhưng Martin có triple nha. Và Spike vẫn đang được gỡ. Gỡ thành công luôn. Tới từ RB. Không ai của bên phía Gentleman có thể bảo vệ được quả Spike trong cái tư thế kiểu dạng như vừa rồi. Cái lý do là gì ạ? Là họ bị đẩy ra hết ngoài khu vực A main bởi cái cầm chân. Họ mất quyền kiểm soát ở trong side. Họ buộc phải giao tranh tầm xa. Nhưng mà cứ một người kê, một người gỡ thì làm sao mà có thể làm được gì đây? P4 bé mà. Rất là thắc mắc thật sự luôn. Là bây giờ nếu không có Martin thì sao nhỉ? Đúng vậy. Đúng không? Martin ra rồi làm 3 rồi đấy, nhưng mà nằm xuống cái là thôi xong luôn. Chúng ta có thể nhìn thấy đó là hai người cuối cùng bên phía ngồi lọ chéo. Gentleman họ còn đang lo sợ. Tao cái PS4 để nhà đang đéo dùng, đang phát mẹ đi không để lâu dùng cũng hỏng. Bây giờ đi thẳng vào trong vòng súng của Francis, rút Shotty ra là rất nhanh, muốn đánh thẳng vào trong vùng bom Saya đến từ các thành viên bên phía của Gentle. Bây giờ thì sao đây? Styco lên tiếng, vẫn còn Martin ở đây, Martin vẫn còn sống. Bị xiên đôi đám bì cũng có điểm hạ gục và chỉ đâu đó là một tích tắc thôi. Cái chiều hướng nó đã thay đổi hoàn toàn khi bên phía của Nongsim cũng đã chứng tỏ rằng chúng tôi vẫn có thể bảo vệ được bom site cực kỳ nhanh. Cái trận này nó điên rồ thật sự luôn các bạn ơi. Một round nó cỡ khoảng tầm loanh quanh có khoảng tầm 30-35 giây thôi. Diễn tiến cực kỳ là nhanh. Thậm chí round này đúng không? Đúng rồi, round này là có 25 giây thôi. Cực kỳ gọn gàng tới từ Nongsim. Nếu như mà bên phía của Gentleman mà họ thắng ấy thì họ cũng thắng rất là nhanh. Đây thật sự là điều mà chúng ta muốn được nhìn thấy ở cái khung giờ 4 giờ 20 phút sáng như thế này. Nó thật luôn á. Nói thì hơi quá đáng nhưng mà tôi hơi buồn ngủ. Nhưng mà nhìn Martin với cả Dambi bắn tôi muốn bây giờ ra ngoài bật máy chơi game luôn. Đúng vậy. Và gọi là cực kỳ lả lướt đến từ hai con bài duelist, đến từ hai đội tuyển đang thi đấu. Và bây giờ thì sao? Round thứ 12, bắn như hack, lại muốn chắt chiu để có thể mang về một cái số hòa. Nhưng ở đây Xbox một cái khung, anh ta đã làm một cái highlight từ trước đó, đó là khu vực A main. Và giờ thì Mini đổi được một rồi đấy, cũng lộ vị trí ra mất rồi. Mini và cả vị trí của Styco cần phải rất chắc chiu trong tình huống này. Mini lên tiếng cũng phải nằm xuống có hiện trên YouTube của bạn Béo. Đăng gì cơ anh? Có thể có. Đăng bài vào nhóm công khai ấy. Nó có hiện trên YouTube của bạn bè không? Có. Ý là bạn bè không ở trong nhóm đấy. Vẫn hiện. Nếu như nhóm đấy kiểu nó để ra ngoài ấy. Thì em không biết là còn editor nào còn thức không nhỉ? Chứ nếu như mà chỉ có một editor trực thì cắt highlight không kịp. Đúng. Cắt highlight phải vội vàng lắm mới cắt được đủ highlight của trận đấu này các bạn ạ. Cứ khoảng tầm 20 giây là có một highlight, 20 giây là có một highlight. Thì AI chắc cắt không nổi luôn. Và đứng lên bảo rằng là sit down luôn rồi. Nongsim đang tự tin hơn. Họ đã comeback và vươn lên dẫn trước với tỷ số là tối thiểu trước khi chúng ta bước vào trong giờ nghỉ. Thấy Nongsim nó nhộn nhịp hơn chưa? Nếu như mà bắn thế này, thấy Nongsim nó nhộn nhịp lên dần chưa? Cái câu chuyện về mặt tâm lý nó sẽ chuyển sang bên phía của Gentleman. Và Nongsim lại còn được chơi tấn công ở lượt thi đấu second half. Francis, Dambi mà cứ lao lên. Và sau đó thì cái hàng phòng ngự của Gentleman nó lại không cản được cái bộ đôi này. Cảm giác giải này Nongsim bắn hướng quá, bắn nó kiểu nó áp lực hơn cả bọn Rec bắn cơ. Tôi không dám nói vế sau. Bình thường tôi hay nói vế sau. Rõ ràng rồi. Nó ngược lại lắm. Nên tôi sẽ đặt một chữ thì ở đây. Còn chấm đằng sau thì mời các bạn tự điền. Nãy giờ chúng ta đang nhắc về Martin khá là nhiều. Thì thật ra là ngoại trừ nhắc về Martin, chúng ta cũng đang chưa thấy một cái vệ tinh nào. Đúng. Và chúng ta đang phải nhắc về anh ấy nhiều quá. Đúng là anh Bảy. Anh Bảy thì ở sân khấu nào cũng phải là người được nhắc tới. Và ở trên sân khấu của Master Santiago đang là Martin. Một chút xíu nữa thôi thưa các bạn, chúng ta sẽ cùng nhau đi tập đếm
đếm xem rằng là Martin đang có bao nhiêu frag rồi và đồng đội của Martin đang có bao nhiêu frag. Hãy ghi nhớ nhá, lần gần nhất chúng ta so sánh là Martin đang gấp đôi frag so với cả Dambi. Nhưng đội tuyển tôi yêu thua cái Nong Sim mới đang là người dẫn trước ở giai đoạn halftime này, chứng tỏ rằng là cái bộ khung đội hình của Nong Sim họ đang thi đấu có vẻ đồng đều hơn. Đặc biệt là bên cạnh Dambi còn có một vệ tinh nhìn tôi sướng nghĩ là rất là uy tín, đó chính là Exros đang thi đấu rất là vào form ở Việt Nam tâm, click chuột dính đẹp luôn, cứ như là những cái đầu của bên phía Pacific á, họ có nam châm hút kẹo đồng vậy. Chính xác. ở trong Hồ Chí Minh đấy á. Thực sự mà để nói về câu chuyện vệ tinh thì chúng ta có thể thấy là cái đội hình của Nong Sim nó khá đều. Nhưng mà là tôi phải nói là như vậy. Khi nào hay là chung kết rồi? Có thể lên tiếng thì chúng ta vẫn còn đó là vị trí của anh chàng Exros cũng là một tân binh mới bên Lead 1 à? Và anh chàng này cũng hòa nhập với đội tuyển này rất là nhanh. Còn đó là vị trí của Francis, còn đó vị trí của RB hay là IV nữa. Nhưng mà Francis Ui, con chó mini chưa chơi game quá nhiều. Tôi cần một Francis điên rồ hơn ở trong lượt thi đấu second half. Và bây giờ thì bên phía của Nong Sim họ chỉ chơi cho mình đó là một bài vô cùng đơn giản, đánh thẳng vào trong một bom sai C cùng nhau. Francis bắt được clip rất nhanh, Mini đổi được 1, Mini đổi được 2, không có mạng thứ ba cho vị trí của Mini. Đưa về một tình huống là 3 vs 3. Mà M8 thắng Piston, M8 thắng luôn trận này. M8 còn có gì? M8 họ vẫn còn Martin. Mẹ chó Dambi. Và họ còn cả Ui ôi, vãi lồn xúc vật. Ui rồi. Và các thành viên của bên phía Gentleman họ đang dần già tiến vào khu vực Gara. Pipo sẽ đi trước rồi giao tranh đổ ra. Stygo bắt được Francisco rồi đang đi đổi một IV bắt được cả Martin. Martin nằm rồi thì có lẽ sẽ là hết hay chăng đây? Stygo đang phải cân bằng trong cái pha này. Vị trí của Stygo đã bị lộ. Thằng Mini bắn trong sai đã sóc tay lắm rồi đấy. Cái địt con mẹ mày cái gì đấy? Con mèo điện gài full số tiến không có số lùi tới từ Dambi. Con mẹ mày nhìn nó vậy cơ. Bởi vì có ai bởi vì có cái chip con lệnh cụ. Cái gì đấy? Mẹ mày như bố đấm con vậy. Bắn thế thì ai chịu được hả anh Dambi? Thằng Dambi nó vừa làm It's the con best cặc when it comes to that kind of movement. Anh chơi thế thì ai chơi thế với anh? He's basically winning rounds by not giving mates the ability to find an angle for free. With this double walk down ain't long. If they continue to push, they're gonna find themselves an open site. Lôi tay rồi. Quad stack in garage. After their own devices, Ivy's gonna go on a bit of a walkabout check in towards that angle, but he's just the one with the bandit. Ý thế, mấy con chó Hàn Quốc kỹ thật. Rồi, đông rồi, thằng Ivy báo đông rồi. Ivy nhìn phát mẹ 4 thằng nhìn. Đến mẹ bắn mỗi những cửa sổ bắn nhá thì mẹ mày lùi luôn nghe bốn mũi chân It does tuck back over. There's anything coming their way, but they're getting into position. Yeah. See if they can make a go of this. Recon gonna be sent out. Martin able to find the first. As Francis will fall. Ping reveal there on the Dambi. Starts, end up flying in. Martin able to find another. Now Ivy gonna be taken down. The jump out. Beepo trying to finish the job there on RB. Takes him low, but cannot finish the kill. The Glyph with that recovered bandit. He's able to find the enemy omen, and suddenly this round starts getting away from Nong Sim. It's gonna be the massive jump start that mates need to get themselves back into the half. And Mini picks his timing gorgeously. 4 bullets remaining in this Vandal. The swing, only needed 1, swaps over to the Ghost. Cam they're trying to spot. Mẹ cái clip farmer luôn. Địt mẹ mèo ra farming à? Anh em. Aura farming à? What an effort from mates. Mặc dù là thua gì lỗ đấy nhưng mà so damn close. It's a great read from mates. Clip trúng giải à? Stacking in the garage. Có thể là ra cả bãi. Có thể là ra cả bãi. The spot comes through. They anticipate the way Nong Sim's gonna want to move. What, you know, Nong Sim of course is gonna want to do. Oh, there's 4 garage. Well, we go easy money. But Nong Sim takes a really long time because it doesn't feel comfortable for them. Maybe it was only, you know, a couple players that were there. I don't think, you know, Ivy saw all 4, so he couldn't really fully. Bên Gentleman bắt đầu thì nóng máy chưa? Nóng máy. We're just gonna go ahead and take the C site for free. Space is open. Mini doesn't want to contest it. It's a full 3-man wrap though through attacker side spawn. You hear that Bucky? Tommy continuing to chase forward. Now you get nervous about this retake with that there. Cam getting the reveal on the 1. Ivy will just turn back away over towards Long, trying to see if there's going to be anyone on that flank. Meanwhile, RB taking that closer position. Fast lane gets set up. He does have that judge in hand, but Glyph is able to find 1. Francis going to be taken down, and RB too whiffy on that spot.
In the falling to the wayside as Ivy will get eliminated. Glyph, a massive round from the Astra. Keeps it very clean here in the anti-bonus. Yeah. Little fortunate to get past some of those shotguns, but they do. That's what matters most here. Pretty clean as well for mates. So your economy's gonna be very happy about that. Whoops, didn't hit the first shot. They're all just covering the right angles, doing their jobs. Mini wants to get the crowd behind him. See if they could turn this map around. Feels difficult going up against this composition, this Nongshim team. And they're on attacker's side, but anybody can do it with this Cypher Astra. I think it's very possible for mates. I mean, you've got that cognitive divide, one away from a neural theft. There are tools available for mates. String this next one together. Zombie's already got an overdrive, something that you always have to be wary of. Trying to sell a bit of a fake here with the fast lane. Showing that for the first time, but nobody on mates is buying it. They Still have that camera. They haven't moved the muscle, yep. The clone forward, cleared out. Debo keeping that one covered. Thrown out forward, looking for the pop flash out, and Martin collects two! Spike down mid. France is supposed to be there to protect. Martin cân kèo lại với Dambi này. He just gets torn apart. Because now the spike is dropped right there in front of their welcome arms. Clean one shot there from RB, but cannot find the follow-up. Then he keeps him in such a winning position. Ui dồi ôi, hai thằng bắn. Ivy tries to drag it back, and now the overdrive going to be invested. An immediate slide away from Dambi. Mẹ mày one man army. By Starkso, pushes forward, shuts him down, barrel stuffing with the overdrive. And now they're going to go for the pivot all the way across to A. Tỏm lợm vãi. It's Dambi again who's going to bail you out here as Nongshim, give you a chance, give you some hope. Không, ý là hai cái thằng vừa xong ở mid bắn mắt mà. See if he can catch him a bit off guard. A little unorthodox here. Wasn't range of the alarm bot, so does end up recalling that. So they don't have that to cover for that potential flank through A. So they can't double up the angle. Oh, this is going to be tough. This is tough for mates. Dambi surely spotting out the first. Not sure if he's seen the second though. But now some noise being made. The Astral Form, Ivy unable to find the spray. Couple shots flying through. Glyph whittled away, yeah, down to 37 HP. There's a right click from Dambi. Able to find one, looks for the follow-up, doesn't make it happen. Spotted! Glyph! He thought he had the kill! But he just doesn't confirm it. Ivy stays alive. As Nongshim get up to double digits. I mean, it's the individual effort from Dambi that gets you this round. It's just chaos. But that is exactly the way that Dambi likes it. I thought this was going to be it. The gun barrel stuck through the smoke as well. So Glyph had a chance and he thought he had it and he pulled back. You see those sparks fly off the head. Makes you think, okay, I've got him, but unable to confirm it. And that's going to be a timeout call now. Surprisingly, somewhat, the first one from the mates camp. It's at a very necessary timing here. Yeah, maybe an emotional timeout just as much as anything here on the Coinbase win condition. I mean, it's tough because I think they did a lot well in that round in the macro. You just got Dambied, man. Like, it happens. Like, so maybe just talking about how you can calm your nerves a little bit, kind of how you can react to Dambi's movement. But I mean, you could see there how quickly Dambi could change directions, how quickly he reacts to a situation and doesn't overcommit. You know, a lot of players there, when he first pops the overdrive and is going for Starkso, might just keep going and die. He doesn't. He pumps the brakes. He changes directions. He sets himself up for success. Uses that relay bolt to create some space to keep Starkso guessing. He's so clever and so intuitive. And I mean, it's crazy to think that Martin's got 22 kills and you're down 4 rounds right now as mates. He's just been working wonders, and right now it looks like he's going to be getting himself another ultimate online. Triple contest out into A long, where he's 1 charge away. But here comes the crunch. Dambi's going to be able to find one. TP going to be committed to at the same time for a brief little moment, or the cancel comes in from RB. No second layer there for Nongshim that was able to back up. Not sure if they got stalled by some util. Francis now gone. RB feeling overwhelmed. Feeling outnumbered. Goes for the back pedal. Extros now going to be caught out as Martin gets that ultimate online. Don't think he'll need it in this one, though.
Clear the tripwire. It's just RB and Ivy. They're trying to see if they can make a go of this somehow, some way. 2v4, this is a hell of a lot to ask. Especially as the dimensional drift will be able to locate both these players, you would suspect. Tuck back through, there's the exit, but cannot get that shorty out fast enough. Quick on the trade, and RB completely surrounded. Timeout call, works a treat for Gentlemates. 3 players stay alive, they get themselves another round win. Yeah, it just seems like they want to pick up the pace as well. They want to react quickly. They're able to thwart the initial advance of Dombi and then go immediately over towards B, reading that there's going to be the pullback because there's no follow-up layer behind it for Nongshim. I thought for a moment there that Martin might have made a whoopsie, but his teammate right there to help him out, no problem. Still getting that valuable info, securing the round for sure. Round này bên phía Nongshim It's a weak buy for Nongshim. Lucky for Dombi. Francis, okay, flirting with the Guardian, but instead they're going to go for 2 stingers. Half armors, an outlaw for Martin to counter this. See how they want to pilot it. It looks like they're really just going to make a quick hit towards Garage. Yeah, it might just be certainly shoving feels their way like through it. that angle. Quick smoke, drone out, cleared by the outlaw. Clone catching a shot, Martin tucks back flat, has to get the reload off, his paranoia goes out. Connecting on to Mini, however. The swing into the corner, RB looking to try to get some value with that frenzy, but will just fall to the wayside. Francis getting it for 1, but they are just getting overwhelmed and stormed out of this side. Bipo, another 3K round for him. Mates marching their way back into this map. And this is a team, the Gentlemates, that has unbelievable resiliency. You saw it all the time in EMEA when they were pushed to the brink, when they were pushed to the limits. Not to mention the least of which is the way they got here. The best of 5 they won in a reverse sweep against Fnatic to find themselves into this event. There is no doubt that the mental is extremely tough for this squad. So as Nongshim, another go here at long A. Martin, this is a little scary, but has a little bit of an angle in this smoke. Tiny gap to try to play around with. Doesn't seem like RB's going to be giving him the opportunity, though. I think this might be one of those rounds where Nongshim plays it a little bit slower, takes a pause. Ivy finds a tripwire over on the other side, pings it out for his team. Maybe both feel like this is going to be one of those rounds where they can just make a quick rotate to the other side after trying to create some attention, throwing another smoke in, throwing a drone in as well to keep that extra player placed. That forces Glyph to have to remain. And even now you're getting rotation. Starkzo's coming over. Timing, is it going to be good? And they're doubling down on this. Are they going to try to pinch through B? Look at the pings. Maybe making the call for it. They will have the dimensional drift to scout for them. Tripwire going to be spotted. Glimpse there on the Mini. Rotate all the way around, up in towards Heaven. On the exit, only going to be seeing the clone. Push forward, Glyph looking to try to flush out X-Ross, but be able to find that kill. Players now from Mates getting into position here as fast as they possibly can, but Mini just slides across, finds a headshot. Dami out for even more blood. Martin now gone, Bipo dropping in, and that's the overdrive immediately chunked down to 7, and then finished off. Đang đi kiếm mấy bên bắt tên 4. Nãy giờ không tập trung xem được. And now we're starting to see some of that push and pull that we saw more of in Pacific with this team, where they're a little bit slow. They're not always just gas pedal to the floor. They'll take their time. Oh, poor Mini. He tried to hold his shot to wait out the slide, bro. You can't do that against Dombi. He's going to hit you anyway. And just immediately able to get into A. Just being really confused about what, Mates are confused about what they're doing on the map because it was so slow, it was methodical. They were making some attention through the drift all the way over, get up in the top of Heaven, draw some attention that way. But now, a lot of players looking for a B push out. It's a little bit weaker here for Mates. Mini just on a Sheriff. Guardian works. Wins it out. Yeah. Worked low, 45 health. Still remaining on him, but still his breath in his lungs, the ability to fight. A little bit of a change up in the trip position. It's a little bit deeper this time on B. I'm curious.
Tucked in player, Beepo right around the corner. Holding that tight Sao địt angle. nhiều quá. Got backup as well from Martin. This could be a meat grinder for Nongshim. Oh, this Đây, could góc be này của very Vivo. deadly indeed. Có đồ được mạng nào không? Ô kìa, Dambi múa hết mượt rồi à? Sao đang múa lại bị khựng vậy? Spike down A. Hiếu. Picking them apart. Hiếu mình đâu? In reply to a flawless, they're looking to find a flawless of their own. Sao đang múa thằng Dambi tí nó khựng lại một He nhịp can vậy? just rotate in, grab himself a 30 rifle. seconds. Tao Hiếu tao đi. Nice Đừng little luôn. cheeky Kiếm. upgrade for free. Francis should be dead on the swing. Well, does manage to find the one. Mày đông. It's gonna take a hell of a lot more than that. And Beepo again, another Đông. 3K for this Neon. Nhiều vậy luôn. Keeps them in with a shout. Just 2 rounds separating. Nongshim not yet up to map Tổng là point. nhiều thiệt chứ. I mean, you can see just how smart and again the adjustments that come immediately Đấy. here from Tự nhiên Maids. It's like okay, ông cậu they've khủng slowed mẹ down the anh. pace. Now we can take some space. Now, if they give us those opportunities, we can capitalize on them, catch them off guard, and it works a treat. Again, I love the calling of Starkso. He is so heady. He's so aware of the game. And even when things look like they're going catastrophically bad, he's often able to find an answer pretty quickly. Here we go, push out again. Ê, hồi máu. Looking for maybe a bit more aggression. Đứng yên. Requires still gonna be standing. Push forward comes in. Pop of the clone, and down. He's just gonna go running at him. The judge in hand, but he's very much overwhelmed. 3 players waiting from the opposite side of that smoke. X-Ross with the 100 sphere, able to find one. People now trying to take it down. Francis getting himself flush against the wall, staring in towards that A connector. It's just Starzo on that approach. Liên hoàn từ mở khanh. Has a Hunter's Fury, but there's just no real way to try to invest it from here. Tries to play his way forward, gets tagged up, and now has to back off. Avoid getting detained. Same for Glyph. And this buys an immense amount of time for Nongshim in the post plant. Glyph, however, able to find one. The enemy Yoru going to be taken down. Shock Dart not quite tagging up Ivy enough. A consideration on that ult, but it cannot go for it. Ivy finds the final 2, and Nongshim find their way up to map point. Great little setup here to get through that trip quickly and start taking space as Dambi. Use the clone to identify it, and then Dambi's off to the races. Yes, he doesn't get a kill, but that set tees you up for a follow-up there because you get the info, because you get the space, and X-Ross can rip his ultimate. Plus you got players just ready there on the point. I mean, Francis absolutely turns on a dime there. That's got to be frustrating here. Map point. Gentlemen, gonna have to dig deep. A judge for Beepo, a bunch of ultimates in their back pockets. Overdrive. Have a bit of that wombo combo action that can come through with that dimensional drift, and Martin will go ahead and invest it, but might not need the follow-up. As yet more kills going to be found. RB trying to TP his way forward onto the site. Blocked by Starzo. Ivy does manage to punch through as Martin arriving around the back, keeping X-Ross's attention tied. Doesn't fall for the clone. Spots that jiggle peek out. Ivy wants to try to commit in toward the plant, but here comes the arrival of the players, and he's only going to be able to find Beepo. X-Ross now needing to pull off another 1v3, and will not be able to have it. Gentle Maid sticking around. 2 more to go to push this map into overtime. Yeah, Nongshim tests the waters with another B hit, but this time there's a lot of reinforcements, a quick fast lane as well, up in the mix. I mean, Martin, he might drop a 30 bomb in a loss here. See if they could turn it around and maybe force OT. But Ivy's been phenomenal lately. He has been great in these post plants. He is so sharp with that Vandal. It's gonna be a weak buy. He does have his ult. Stinger for RB. Seeing how good he can be with those in skirmish in Pacific. As drone to try to clear the way forward onto C. Quick rotations here though from Gentlemates. They are all in position. Just Starso still a ways away, but has that Hunter's Fury to try to go ahead and peel off some of that pressure. Opens up with it. Finds RB. The spike now dropped onto the floor. Glyph able to find 2! Because they just align and gets the collat. Francis and Downbeat both going to be struck down. Ivy, however, on that flank, comes away with 2 kills. X-Ross able to find 1! Oh, that's Ivy! A 1v1. He's got the judge in range. Needs another weapon. Does Starso. As he rewraps it right now, Ivy is not buying it. Just now considering the potential push over. Grabs the spike. Regression back through the window. The approach towards backside considered for Starzo, but hasn't heard
1v1. EV đã khá thấp máu rồi. Saso thì không có giáp. Đánh giá là cân thôi, thậm chí Saso đéo có súng cơ. Ra không nhà súng. Mình này Invi vẫn là người làm tốt hơn khi mà Saso chỉ bắn được một viên vào người, bị chịu Invi thôi. Đây rồi, thấy chưa? Mờ ta thấy mày sôi động chưa? Mà ta đã thấy sôi động chưa? Everything you could want here. Crazy round after crazy round, high tempo, high octane action. Ivy. And it's going to be Ivy who caps off a stellar Haven. Welcome to the global stage, young man. What an insane performance. What an insane map. I'm hoping for more of that when we come back for Corona. Mid luôn này, mid luôn, mid đông. Không có cậu. Lấy trước mặt này. The human body was built to move. Mẹ mà đạp đạn lâu quá. Sao người ta cái nào đạn lên? Ý là nó nạp từng viên đấy chứ. Chuyển cái nâng cấp. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. He's hunting down that title. The time to write the next chapter in the esports history books is finally here. And they fold it in his hands yet again. He steps up to the plate and he can knock this one out of the park. Now they shall be engraved alongside the greats. Vừa hết luôn tiền thế. Con Nam bì của Nê ông ạ. Cái tật. Đông. Chọn kiếm. Ok, kiếm này ngon đấy, kiếm này để hit run đấy. Kia bạn. Cuối.
pa' subirle esa chapa, me gustan pila y tú sabes que yo soy puto que estoy la, es mentira. Full de los bolsillos pa' darte lo que tú pidas, ya están dándole a la tu si va con un vuelo de ida. Ponla pa' subirle esa chapa, me gustan pila y tú sabes que yo soy puto y que estoy la, es mentira. Full de los bolsillos pa' darte lo que tú pidas, ya están dándole a la tu si va con un vuelo de ida. Ponla pa' subirla, ponla pa' subirla, ponla pa' subirla, ponla pa' subirla. Jan here with Coach Slokanen of Nongshim now. Congratulations, Slokanen, on map 1. You guys were 4-0 down, and that first timeout literally changed everything. So what was being said in those 60 seconds? 저희가 오랜만에 경기이기도 하다 보니까 처음에 시작할 때 좀 선수들이 많이 굳어 있는 것 같아서 좀 우리 오랜만에 경기고 좀 하다 보면 우리 자연스럽게 풀어질 거고 그러다 보니까 우리 너무 상대 의식하지 말고 그냥 좀 푼다고 생각하고 하자라고 얘기했습니다. Well, I felt like we were a bit stiff and a bit rusty because we haven't played on the stage in a while. So I told my boys, let's take it as a warm-up, and we are eventually going to warm up and be fired up. So don't feel a lot of pressure. We're going to get it. So I think that's what went well during the timeouts. Now, thank you very much, and good luck on the next map. Well, Wyatt, you set it up that one of these teams was going to be taking their first loss on Haven, and it turns out it was Jano Maze, but man, what a map! Yeah, and given what I said, that the best result someone had against Nongshim on this map was getting 5 rounds, maybe you would think, oh, it'll bode well that they got... That was their pick. They picked it, though. They picked it into Nongshim, and they lost. And they lost. You saw the stats. I mean, our team put up 1,000 kills. We were watching him get 3 Ks in the rounds crumbling around him. Crazy. Gosh. The amount of multi-kills, he got in lost rounds was insane. Insane. Yeah. I mean, he was trying to do everything he possibly could, bro. It was nuts. Let's look at the other side of things, though, for a player that had enormous impact for Nongshim. It's time for the HyperX Reflex moment of the day. And this is on the pistol round. Again, one of my favorite players, Dambi, sliding around. His pistol round impact is unbelievable. Let me throw you a stat here. Okay. Dambi is averaging a 1.75 kill per round on pistols. What? It's unreal. Most people, it would be amazing if they got a 1. Yeah. And NS are what? They're like 70%? Yeah. Pistol round win rate? They win them all. Plus, It's unbelievable. And he is so good, not just on those pistol rounds, but consistently. The second half was beautiful from him. You saw mates come in with this composition, with the Cypher looking to, play that macro on the defense, try and slow him down from the fast hits. But the new Nongshim, that won kickoff versus who couldn't make it to an international last year, I think has gotten so much better at tempering, playing that slower macro stuff before getting into their actual hard execution. But they still look just so good in the way they're scaling up. So we heard in the timeout that there was a call there from the coach to kind of ease into the game. Not necessarily something strategic, perhaps, but more just like feeling the crowd, feeling the energy of this game and getting into it, because they are fairly inexperienced. What did you see change after that? I think in terms of the macro, what they did a lot better was pushing through on their defense instead of full rotating back through spawn. First couple rounds, they were over-rotating like crazy. You look at their pistol, they let the turret drop, get flanked through C, lose the round. But here, watch how instead of rotating, they're getting proactive, pushing into space that's been left by their opponent, and as mates go back to reclear, they cook them in this round on mid. Then, just a few rounds later, it's the same thing over towards the A side as they pressure into mid, and then get this embed from X-Ross. It was very effective from Nongshim, and it's something that I was impressed seeing from them regionally that I'm glad is transferring over here with their defensive proactivity. Yeah, and on the side swap, every single Nongshim attack side Haven we've seen so far has just been completely dominant. They are so good at pacing things out with the Neon. They don't get caught in some of the traps that you often see the Neon teams falling into. But obviously, when it comes down to crunch time, Dambi can just hit the gas at any moment. Dude, I'm watching round 18, I think it was, and Mini is holding. Mini, who's got superb aim, by the way, is holding, waiting for Dambi to finish a slide, tracking him through the air, and Dambi is just wiggling around and then slides and kills him. Sometimes when you watch people go up against Dambi, it does feel a bit unfair. Yep. It doesn't necessarily feel like you're getting decent fights. It's just unbelievable how good he is at it. And I love it too because it feels like he's getting the same effect as teams that were playing the Waylay of just having like crazy stuff going on in the air to break your crosshair. But he's doing it on Neon to the same level. It's great. Martin got like 10 more kills than him, but it felt like Dambi had more impact on the game. Which is ridiculous to say, isn't it? Well, obviously, General Mates are going to need a bit of an adjustment. So let's hear what Paco, the coach, had to say ahead of map 2.
Jen here with Coach Paco of Gentlemates. Now, Paco, a lot of aggression we've witnessed from Nongshim. What is your plan to deal with them on Corrode? And how much trouble do you think Dambi's Neon is going to be for you? I don't think there is any trouble and that like we need to adjust anything. This game is not about them, it's about us, and we just need to take the control back and like everything will be fine. And we had already a conversation, so I believe the second half will be much different. Thank you and best of luck. Well, given I picked Gentlemates to win, I'm glad that Coach Paco thinks that Dambi won't be giving them any trouble. Yeah. And they'll just be able to handle it on Corrode. It's such a good different, news. such a different answer from Paco, actually, because the whole team has talked about how good they are at problem solving generally throughout this tournament. And then here, Paco's not talking about the other team at all. He's just saying it's all on them. Yeah, it is interesting. I think Mates was a bit slow to adapt in that first half. After Nongshim started to go for these active reclears you were talking about, I feel like they kept getting caught by surprise by players in positions like that. Then you get into the second, and that half was absolutely all about Dambi and how he took over there. And what scares me is that I think this Corrode is another great map for Dambi on the Neon. He looked so good here regionally. Yeah, he looks really good here, but I think what's curious is that this is really the only map in the pool for me where neither team is looking at Corrode like, damn, we're smashing everyone here. Let's pick in one of our best. This is more, to me, of an anti-pick, where Gentlemates have not been great here. Their attack sides have not been good in the couple matches that they played against BBL and Fnatic. So it seems like Nongshim just want to close this out, taking Gentlemates to a map where they're not going to be feeling at their best. We saw a fantastic map one. I mean, even though it's a loss from Gentlemates, the quality of gameplay, I thought, I was really impressed with it. We've also got bind to finish, potentially, where both teams look amazing. But to your point, I mean, we might be seeing a little bit of a dip here, where it's more to do with can you kind of muddle through a map that's towards the bottom? This might become more of a scrap fest, where I think the macro from both teams on Haven is world class. It's just not the case for them on Corrode. It's not at the top of either of the pool. It's, I think, even lower for Gentlemates than for an S. Sure. I do think that this is still a... Oh, okay, that's very different. Let me hold my point there, because Martine is hovering the Phoenix. I feel like it's already that, we got the KO. Yeah, it's already so different. They were previously running Waylay Yoru here. Yeah, just like a default meta comp. Maybe this is why Paco said it's all on us. Yeah, I mean, it would be cool to see this variant continue. It was very popular end of last year. Teams like NRG were excellent on Corrode, playing this double initiator KO Sova composition. They weren't playing Phoenix. No, they weren't playing Phoenix. I don't know if Martine's going to be playing Phoenix, They've been studying the EDG VODs. They've been studying them. Maybe don't do that. Yep, and he picked it. I was waiting to see if I was going to get trolled and if he would switch back to Yoru, but we are locking in on the Phoenix. I've seen people run Phoenix Yoru here. Had a lot of success. Seen people run Phoenix Waylay even for Paper Eggs, but never this combo. Yeah, Viper heavy map, both the Phoenix and the KO are very good for giving active fights, constantly pressuring through the smokes. You have some super powerful ults with this composition to snowball as well if you can get Martine those orbs. But it is so different than the Yoru that he basically only plays. Just quickly, Wyatt, does this increase or lower your confidence in Gentlemates being able to push us to 3? It increases it, honestly. Yeah, I am satisfied to see them bring something else out, where typically they have found so much success leaning into the meta. This was a map where I don't feel that was the case, so I'm okay with them switching it up to try and stay alive in this series. Well, it would be incredible if we made it to bind map 3 here in this series. So let's send it back to your casters for Corrode. Here's Achilles and Paper Thin. Okay, some very different looks from Gentlemates. Completely flipping our expectations when it comes down to this comp, bringing us Martine on the Phoenix and our first KO of the tournament here in Mini's hands. Throwing a literal curveball at the situation, trying to do what they can to maybe get this Nongshim team a bit off balance. I don't mind the KO too much here. Gives you a little bit of extra layer of info gathering behind Starkso Sova, as well as, you know, having that ult, that ability to nullify all the abilities, so make sure Dambi can't go nuts on you. Stuff like that could be pretty impactful here. But it's untested, it's unproven. They're going to have to debut it in their first round of playoffs here at Master Santiago. See if they can get the job done. They once again start on an attack side, selling another fake early, so similar ideas to what we saw on Haven at the beginning. They're already pulling quite a bit. They're already getting some good damage in. France is taken down low. Dambi still going to be able to find a kill as many will fall. You get backpedal there from Stars, but the rest of the team still working their way forward into the B site. Now being heard is Ivy for the opening shot. Won't be able to have it there.
Bippo just repositioning, shows his head Bị for bồ muỗng recall. mượt đấy chứ. Managed to tuck away and keep himself alive for now. Ôi, địt mẹ đây rồi. Lại cái tiếng mẹ mày kèn, lại cái tiếng loa sáng sớm đến từ phường rồi. Lại địt mẹ mày nhạc đảng các thứ rồi. Ui, cái gì đấy mà tàn bắn Python kia lồn gì ấy? Francis taking that early Đéo contact and trúng early viên damage, nào. survives and finds the final kill, and Nongshim get the pistol. Yeah, and the way Nongshim is set up for this round is really nice. And even getting that first pick. As those two players were trying to sell a fake on the other side of the map, they kill one. Dambi's immediately running over, but they're not overpressing. They're not overextending. They're hanging back by B tower, by B elbow, waiting out to see if there's going to be any aggression. They use a snake bite to buy a little bit of space, buy a little bit of time. And then this is a huge catch for Xros there to take Starkso out of mid. That really opens up that extra layer for you, that extra angle that you don't have to worry about. And then they just flood in together. Used all your utility by that point as mates as well. There were no flashes left on the retake. Full force coming through, trying to catch Nongshim off guard. Flashes in, Francis with that judge going to be able to find one. Now they know the buy is in play, but Ike still so far forward, ends up getting caught by it. Big advantage now into the hands of mates. They look to tie things up 1-1 immediately. TP in RP. Hounded down and Martin is right back to it. The 4K. To make it 1-1. He's already one charge away from the run it back. Well, there you go. More trickery from Gentlemates. Coming in with a plan. And it works, an absolute treat. This angle that Martin takes. Tommy tries to slide right at him and pays the price. Well earned pop off from him. Picking up right where he left off in the previous map. Now one kill, give him that run it back just in case things are getting a little bit dicey, and Nongshim's own will thrifty attempt here. Again with a shotgun, playing on the corner, swing in, and Martin survives. Get that heal through as well. And he's got the regen. Crazy value. Gets the ult, you can funnel an ult orb over to Mini too. That's so huge for Gentlemates. Comes the backfill here, but just grab up that Bucky, so maybe Dambi can try to put it to use. RP hearing all of this rotation coming in. Things out. The question is, can they do anything about it? Obviously, the weaponry is just not great at all for Nongshim. Turning himself forward into the site so he can actually utilize this shotgun. Relay bolt going to be coming in. Dambi sliding forward. Able to find one, get some damage on that follow-up there. As Bippo will get his legs kind of beneath him. Martin's still here! And Dambi gets two with Bucky! Unbelievably close! Mates can read a sigh of relief. Con mẹ mày, hai bên thi nhau chôn à? My goodness. Thì nhau bán à? Dambi nearly pulled off an absolute miracle. We need to see that back. Love the call here, love the timing from Nongshim. Well, here we go. One, okay. Sure. Already weakened him up. It doesn't even see him, it doesn't know that Starkso's there. We didn't see much of it on Haven. Again, Mates was able to avoid a lot of the crazy shotgun shenanigans, but there you go. Mẹ mấy thằng lù này nó múa vãi cứt, nó bắn tay cũng to nữa chứ. Operator now and playing a lot of space being taken around A, but this is all a bit of a ruse as Ivy left to his own devices. Up the open gets struck down. An empty site. As Martin leads the charge with that run it back. Looks for the kill on RP, but it's only going to find him a little bit of damage. But clip now. Fighting down the RP. Getting burnt by the blaze wall. Sees to go out the molly over the top. RP scouted Xros. Covering fire, able to find the one, but there was a hell of a lot more work to be done. Another smoke going to be bloomed in, but RP ends up falling. Xros with a follow-up. Martin now dead. The spam coming in. There's the flank from Mini. Forward into the smoke. 3-1. Mates maintaining the lead. Woo. Gets a little scrappy there, but I mean, Mates again find that opening kill and immediately press their advantage with the Phoenix ult. Martin already up to 8 kills. Oh, Cliff there. Stunned up, still hits the shot. A little bait and switch at the end. Teeing up Mini. Buying some time.
shooting through the wall to try to distract and find that final kill. Looking really nice right now for Mates. They have the Hunter's Fury as well. Sheriffs and then a Stinger for Donby this time. Has that plus the overdrive. They're going to load up on B here again. Do they have an answer for this Phoenix? Anh muốn đi ăn sáng đi, em sang đi ăn sáng với anh. To start things off, Martin going to be struck down. Now Starzo joins him. The spike now a bit stranded. Does it get blinded up, pushed away by the paranoia? The overdrive in play. Donby ready and willing to chase this corner, but people does manage to find him with the outlaw. RB swinging in, gets himself another headshot, but the kills end up going the way of Mates. Dust settling, and Extra still a world away, just skirting his way into mid at the moment. Cô rốt này là của Nông Sinh. Thì mẹ được vào Big Mac với nhau. Thì lại toàn Big Mac hôm nay toàn Big Mac với nhau mà. Fantastic start this round. Ends up getting away from Nongshim perhaps. Moves forward, pick of the litter as far as the weaponry is concerned, grabs up the Vandal. But they have to know win mà. that this angle is very Đây possible đúng for là Extras to arrive on. tôi chơi bạn dạy đây. I was reading it for a moment, but now they're pretty tunneled in on other parts of the map. Exos just waits out the Cosmic Divide. Tucked away though. Hiding their positions. Rồi, phát sinh tìm hôm trước để con mẹ cả cái bàn phím đây mà, vãi lồn tưởng mất. Vãi lồn. Chịu rồi. Đang ngoái đi về. Đang ở không, Stunned up on the relay, cannot get that crosshair swung across fast enough. Beepo with a 3K. It's Mates now up to 4. That's chắc chắn là mất 3 rồi. Đúng It cái looked cho like you chắc said chắn that rồi. for a moment maybe Nongshim was going to turn this round on its head. Chắn là mất 3 rồi. Relay bolt. Then they try to overcommit there, and Glyph's ready for Donby's angle. Coming in on the overdrive, shuts it down. It's a big 3v5 to Cái deny. Twitter tao giận này cứ Thrifty conversion, so timeout going to be called by Nongshim. Dấu hiểu. Talk about taking wind out of the sails. Thought maybe that clutch from Ivy Nhưng mà cái bọn would have Twitter done wonders for nó them. không ấy mấy cái đấy. Martin is right back to it, 8-4-2. Đâu, tao tắt Naughty á, sao nó không nhận Naughty được tay. Tắt Naughty á. Another buy Đéo hiểu sao vẫn afforded by Nongshim, but they cannot get Anh this tắt one ở to go. trong Their credits setting are của going to be máy back in chưa? the dumps once again. Tắt rồi chứ. Yeah, I'll be curious to see what it looks Thế like coming out of this Thế time out chắc here là for chỉ có vào Nongshim. setting của A lot of bọn, early aggression at B Twitter. main, a lot of scrappy buồn battles lắm. that have mostly gone the way in the long run over towards Gentlemates. So you're going to try to spread the map a little bit more here, play a little bit safer, play a little bit more default. Don't want to give Martin any more opportunities to keep scooping up kills, scooping up ults, running away with this half. Still have to worry about Starkzo's ult, of course, as well. Francis is going to have his Exros one away from a Nightfall, so a lot of tools here, a lot of ideas that you can toy with. And, oh my god, look at the map. Look at bạn chơi tôi dậy rồi. This is madness. Phần Big Mac với nhau. Completely ignoring the A site. Okay. But, I mean, Mates has no Chiều map intention một of bọn nó xin đi dẫn mà. really making any kind of fast hit or early aggression. The spike's still down. They're just playing slow. They're waiting this out. They're anticipating Nongshim getting aggressive. If Nongshim continue to scale like this, then that spike Mẹ nó might kéo cả remain má nó đẩy. It's true. Rồi ra full buy nó kéo 5 thằng ra nó đẩy B mà. Another 0 point turns away. Ô, timing. There's the timing. Ui. There's the Rồi, catch. rồi. Glyph, however, still going to be out here at spawn with Francis. Ui rồi đoán thì ngờ thế lồ được 5 thằng chúng nó đẩy. Martin still here support, but RB able to trade that one back. RB finds himself 3. Ngờ thế lồn nào được cả 5 thằng chúng nó đẩy. Mẹ này. Mình ngờ tên lốn nào được. Cả 5 thằng nó đẩy B. Themselves a second round win. This Con allows người them đéo to ai bolster bắn the economy a đế. bit. Mẹ. Paper Rec Hàn Quốc à? Paper Rec Hàn Quốc. Thằng mấy This lộn Paper Rec round cũng goes đẩy the way 5. it does, and it's all because that spike was in Mini's hands. Đẩy 5 ra Right as he full gets buy caught. đi. Còn mẹ. That just bố is where hình Nongshim Hình như ở says, we team go Paper Rec là now, không we có thằng nào take chơi this được con round, that spike nho này đúng không down. nhỉ? Nhiều, chỉ có anh Cường thôi. Có sẽ cơn đường. But the 0 point never Có đúng anh invested. Cường. Right. Didn't Hai allow thằng that scout hai thằng Dilip không chơi được. Thằng con nhớ thằng ấy, The numbers were going to be thằng like on the something là opposite chơi side Z at the time. này, The pace is chơi getting ready. Z với cả Continues. Reina, Right forward into the Zulu side. đấy. Martin, however, going to fall on Ivy. Còn Dinh Way behind the Dinh box, là finds people. Ray. The Hunters Ray get committed Phoenix. to this by start, so it ends up coming up completely Dẹt. empty. Dinh nó bắn được dẹt Beautiful mà. positioning there by Francis as well. Just Không hay tucks bắn đâu himself bởi in vì behind the thường box dẹt thì so he là doesn't trong get tay spotted something. by people. Không phải on rồi, the Dinh nó entry. không bắn off để cho nó dẹt thì Ideas, phí. change of locations. RB up to bat. Người duy nhất Người bắn ta- yêu của Paper Rec. Meta bây giờ cứ xoay quanh bà con địt mẹ nó quay lên neon Locking với on to be able dù to hết. find Mini, but Glyph will be able to trade Bọn it back. Paper Rec 2v4 có ai bắn now. Quay Lay không? Cũng có sẽ cứng. Spike widely Cũng chỉ là anh squeezed up Cường the thôi. yard. Francis
Đúng người Lào ấy. Cường bây giờ bể tướng là nó còn đúng 2 con chưa chơi thôi, còn đâu chơi hết rồi. Đâu, còn có mỗi một con thôi, còn mỗi Gecko là chưa chơi thôi. Gecko thì để something chơi. Còn lại Gecko là cái đợt trước toàn để something cộng hộp với cả Gecko đúng không? Một cái đợt map bài ấy. Xong rồi một quả bài Harbor Gecko ấy. They're not able to get that second to go, so now Nongshim's economy starts to boom. It's a bust on the other side, and that's going to force a timeout, this time from Gentlemates. Nhưng 5 giờ thì đói nhỉ. Wanting to find as much success as they can from this attacker side. This is their side selection. Em đã được đói. Choice. Chưa ăn gì cả. You're going to have minis ult. You're going to have the no commands. You're going to have some ability here to, I think, really stymie a lot of what Nongshim relies on. And you know, Martin as well has a run it back, so he can get you a little bit of info, clear some space. So for Nongshim, maybe you're talking a little bit more retake heavy, or they're just going to keep with the aggression. I mean, it seems like that's been the game plan no matter what. The change up during Nongshim's timeout was just, hey, let's try a different kind of aggression, and it works out. Exos does have a nightfall as well for retake. RB has his ult, so some tools to kind of play around with here. No, I don't know if Nate's going to invest their ult in this round because it's the eco, of course, but things to start to consider. Follow-up. They're going to default this time, Nongshim. A little bit of a 2-1-2, it looks like. Got to play a little bit safer. Don't give up anything. You don't want to drop guns over. Nếu hiểu bọn Envy nó bỏ thằng Baby Bay, bỏ thằng Baby J đấy, Demon One về làm lôn cũng biết. Xong nó thằng lồn Demon One chỉ thuần chơi Chamber. Đéo hiểu. Thằng Demon One nó không hợp với cả cái độ quả thay thế đấy. Đồng ý là tay hơn đấy, nhưng mà thằng Baby J tay nó không bé, nó phải là bé đâu. 0 point Will. Yep. Double checking if there's players around that corner. Phải luôn quả. Ready to just invest that judge in alongside that ball. Ui rồi ôi. Team knows that he tagged up the enemy Neon as well. Báo luôn backside. With a nice headshot, we'll be able to catch him on the jump, but Ivy still here, still standing, still fighting. Swings in, now puts that spike down on the floor. As the nightfall does go across, gets the decay into these players. And Ivy has the chance for another 4K from him. Biết là mấy bọn kia yếu rồi nhưng mà nó chạm vào Bray. Dude, Ivy, he's been really good in Pacific, but this is the best yet. Up. Yeah, no, this is the best yet. I mean, everybody talks about Domby, Francis. Yo, RB had a glow up. Xross had a phenomenal best of 5 against RQ. Đây cũng là bước chân của DRX đấy, AB đây. Dấu chân của DRX khắp mọi nơi. But today he has just been discussing. Look at that transfer too. First international event is here on his feet. Thằng nào dùng người Hàn Quốc, thằng đấy có dấu chân của DRX. Reestablish this lead. Null command as well as the run it back still available. Just been held in the back pocket for now. Nongshim abandoned mid. Ôi đi mẹ mày ngài châu kia đầu tay. Đừng xem ngài châu nữa. Tao mệt với con hưu công thủy thư lắm rồi. Peels back some of that pressure. At the same time, Xross going to be taken down. Spotted on the recon ping. Starts up, finds the wall bang. Francis quickly trying to scale in behind them. Angles being watched. Splits the difference between the two players and doesn't manage to find the kill. Stars out now. Rồi xong mất ọp luôn. The enemy or trying to push his way forward, but has to abandon this angle. Nambi đéo có sự tan. The fast lane immediately backpedals Ivy at the same time. Still here, but now dead. Mini. Great awareness. Flushes out the enemy Viper. Thằng Abi phải làm hết. 2v4. Khó mà làm hết, 40 máu khó làm hết. Still a very favorable position. Abi làm 3. Reestablish the lead. Đéo xếp luôn mà. Đéo xếp. Chúng có tiền mà. Chúng có tiền mà. Martin finds value from it immediately. RB eliminated. Domby trying to play this one out patiently. Sell them on Fakin. Ôi Domby. Oh, he gets whippy. Thằng Domby quả đấy thằng Domby bắn được là cờ lát đấy. Yeah, this is just great from Mates. One of those rounds where if you're given space, take it. And they do. There's a follow-up plan, but like you said, a great flash, a great reveal. That completely stalls out Nongshim's cheeky attempt to try to catch Mates in mid. So it's just better reactions from Mates this time. He's laughing a bit. He knows he should have had at least one. Bao nhiêu tuổi? Back into the op for Francis. Đã biết luôn. Đã biết anh em. Clear the drone. Chắc 20. So op hasn't been identified.
Đây. More of an alien this time. This has been the direction that Nongshim was 206. putting pressure in the last couple of rounds 206. early, so Mates was looking to try to have a counter for it, see if they could catch Nongshim off guard. Nongshim back to a bit more of a default with the pit invested over at the front of B. Yeah, I mean, they have to be decently suspicious about Francis being there in mid with that operator. Tuck all the way back through the attacker spawn, not giving him the angle into mid. Rồi vào team rắn rồi. For Nongshim this entire time, but it is the full forces of Mates getting ready to come running at him. He's going to be spotted here into the back, tries to send out that snake bite already. He's been flushed out, taken down. Francis storming forward. Thằng Bimbo chạy kìa. Pop there on a Stars over now. X-Frost gone. Francis cannot find the follow-up flick. Dambi strafing out to his demise. Martin mấy thằng này múa nên con dẻo quá. Now RB con nên dẻo quá. just has to tuck away and try to save this weapon. Bỏ thằng Bí Bo được không? Thằng Bí Bo nhìn thấy chưa? Follow-up round, Mates. Gonna be getting themselves Quả đấy up thằng to Bí Bo chưa 6. nhìn thấy. Bimbo thấy rồi. Bimbo thấy rồi. Nó vào nó lăn ra nó bắn chứ. Finding good reactions. Heading over to the other side of the map and just bullying their way through. You just run the Neon in through the Viper's pit. RB looking to see if he can find any exits. They've all evacuated towards defender spawn. That, or, I mean, if you can just get in, grab the operator. Oh yeah, you're right. Ninja defense. Nah, okay. Thứ 7 mà Zumi. Maybe try to take one down with him, but doesn't register just how quickly Pippo's there behind him. I mean, this guy, he's missed a 3K of this event, it would seem. He's been really, really good for Mates today. Quả này thằng Francis hay rồi. Francis. Quả center mass, but Martin kìa. it's about as good as it got. Yeah, the problem is you've got all these angles already created because Beepo's so far, he's into B elbow. You're flooding in through the site. I mean, trying to get that retake to go there as Nongshim just flooding through Link. It's tricky, to say the least. Glyph has an ult. It's getting kind of close to a drift. Trận này hay mà. Once again, look at this aggressive push out to try to get a catch. Spike Lại đẩy B. this time around though. Lại dùng rắn đẩy B. Towards the spawn. Oh, rescales, does get spotted. Rồi, Tag down low, relay xong rồi. Dambi trying to find him. Pop flash, not going to find the turn, but now blinded up by the paranoia. Things get chaotic. The RB eventually will be able to find him with that Spectre. Câu bình nhiều đồ, thằng Mini câu bình nhiều đồ taken, plant about to come through. phải sống. Players nearby enough. Beefo scaling into the back. Francis able to find the track on it, but not before Ivy ends up falling. But Francis is able to go ahead and get himself a second, but runs low on bullets, and eventually Starzo collects the kill. Glyph hearing that movement. Scale forward. Has Dambi outdone now into a 2v2. The swing around the back, the flank. Now no. However, good for the kill. Biết ở đâu rồi? 1v1. Battle of the controllers, the tap on the plant, but RB is swinging around the world. With 40 seconds, Glyph could do the same, could even sprint over to B if he wanted, but we'll just go for a corner plant towards Halls. Rồi về City bắn luôn à? 2 sao, còn hút, còn smoke. And the box is dialed in on the angle. Bắn luôn rồi. Con nào ở No, he doesn't! Snaps out of it fast enough, and RB doesn't manage to find the kill. A massive, massive 3K for Glyph. Ami ra nhìn tận 2-3 giây vậy. It's Mates the lead of the half. It's one of those rounds that you really needed from Glyph. He's been good for those big clutches. Đúng một giây rồi. He comes up huge here, slowing down Donby. Bắn lỗi, Ami bắn lỗi tuần đầu. Nó check một góc bên phải, xong nó vẩy tâm sang nó bắn lỗi. Đúng rồi. Thompson now Tâm đấy tâm trên góc Mates looking to make this an 8-4 scoreline. Tham minh thật. Dimensional drift available on the one side, still 2 ultimates. Quả cho thêm nửa giây là chết rồi đấy. Just Fury as well as that Cosmic Divide. Lại. Set them up very nicely for a post plant to secure the round. Phần côn nhau đi đẩy. Well, Nongshim one to go for this aggression. The jump peek out, Francis barely able to win out the fight. The Hunter Sphere now going to be there to reply, but all the players fairly elusive. Will not get tagged up. Get a kill, they get the ult, get out scot-free. Nice little jump peek to set up Francis on the wide swing. Looks like we're gonna make another go at B. Hold up close this time. They're all gonna go flying. Turns over the side. It's gonna be Ivy able to find one team with Francis. Different one before getting taken down. 2 đổi 2 là quả này là gì? Neon sẽ nớp đam Pikachu này.
tăng giảm thời gian bị stun này, tăng giảm cái thời gian chạy của nhau. Hết. Chứ lên 3 quá. 5-7 cho bên phía của North. Đội hình kia bên thủ Wow. I mean, cũng chỉ đẩy thôi nhỉ. I thought this match was going to be high tempo, Hai high pace. mà để It's definitely living mệt. up to that. Loving the way that Chia ra both teams thủ, are just đi going phâu at mệt. it, brawling in their own styles. Insane scenes here from both of these squads. We'll want to rally back in the half here for Gentlemates after the first map loss. Let's see if they can take this map out from beneath Nongshim's feet and extend it to bind when we come back. Vamos a hacer algo, Aquí estoy con mi compa David. Y vamos a jugar un juego. Cuando él redoble el tambor, quiero que ustedes se vuelvan locos, que se levanten de la silla, que griten lo que quieran. Cuando yo diga paren, nos quedamos todos en silencio, ¿va? David, cuando quieras. Todos, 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 todos. Arriba, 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 arriba. Muy bien. David, cuando quieras. ¡Vamos! ¡Todos, todos, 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 todos! ¡Para! ¡Muy bien! ¿Les parece una más? ¡Santiago! ¡Todos, todos, todos! ¡Arriba, arriba, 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 arriba! ¡Más fuerte! ¡Más fuerte! ¡Más fuerte! ¡Fuera! ¡Estamos bien! ¡Estamos bien! Muy bien, muy bien, muy bien. Vamos a despedirnos ya con la última. Cuando quieras, David. ¡Dale duro! ¡Vamos arriba! ¡Arriba! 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 ¡No los escucho! ¡Y para! ¡Santiago! ¡Grita con el alma! I think we've solved the energy crisis here with this crowd in Santiago. They have an infinite pool of it available at the drop of a hat or the beat of a drum. Amazing. Amazing. I mean, we're busting out all the stops here today. I think that's the first musical instrument that's debuted out there on the And I'm stage. sure it will not be the last. I have a feeling you're right. I have a feeling you're right. Let's just get like a full-on orchestra out there and just let it go. Let it go. All right. Well, Nongshim on the attacker's side, 4-1 split. A little bit of a sell on a attempted fake over on the other side, waiting for that 0 point. Martin swings out. Use this wall to scale. So around the corner, the pop flash, and here's how many guns are on the opposite side. So we'll just go ahead, back away for the time being. Molly going to be lobbed in, but Martin still able to find one, and Francis burned to death. Hỗn loạn. The kill from beyond the grave. Setting up mates. Nó bắn được một xong rồi nó Really còn nice pistol win that they weren't able to find at the start of this map. Really nice ideology from the side of Gentlemates with using that Phoenix ability to kind of cut apart an attack before it can really begin, because you can use a curveball, you can use the Molly, and everybody on Nongshim just kind of has to take a pause. They can't follow up off of Dambi the way they want to, so I can definitely see some of the theory here and why it's working well for Gentlemates with this switch up in comps. Still though. Rồi, biết A clear rồi. Steep push. Yeah, there's two players that are going to be wrapping, so this is going to be pretty tricky bắn for full Nongshim, retake it rồi. feels like. Starzo still has to be cognizant of potential mid-push coming through, but they are getting themselves aligned on the correct side Một of the thằng là map now. bom, hai thằng đẩy City, đẹp luôn. Well, Quay rồi, it's a bị 2-2 quay rồi. crunch. You got to try to get ahead of the curve. You have to win this pretty well for Nongshim. Yeah, they're looking for the swing in. Won't spot out onto the one player, but Ivy ends up getting taken down. RB dead. And it's just that Strauss with 16 HP, dead to the shotgun. No, the headshot from Starzo. His mates, 3-round lead. Pistol is theirs. Slated now to take this up 9-5. AP lại tham đặt bom hở. This is nice. I mean, just great stuff from Martin again. And right before the relay blooms, he's getting his
work done. And again, you had to win that fight on the backside cleanly for Nongshim to really have a chance in that round by Arches, but not able to do it. Therefore, it's a pretty easy cleanup for Mates. A little bit of a couple investment here. Yeah, a couple Buckies and a Sheriff. There's a bandit in hand as well, but Tommy right in on top of Martin, able to find that kill. Back, dodges the relay pull, but Pipo here with his marshal to try to hold the line, finds the first, immediately backpedals. Sends in a couple more shots, but Starzone's going to be taken out as Ivy finds a follow-up shot. Headshot swinging through, but it runs out of bullets, and Mini will be able to strike him down. 2v3. The marshal really grabbed up here. Mini's position now known. There around the corner, Mini had heard the teleport. But how are you really meant to try to flush him out? Inching forward, does manage to find it. Jump peek though from Francis, greets him with a Bucky. Buck shot to the face, and now it's just on Glim. Been clutch for them before, but this time cannot make it happen. Nongshim not quite going for as heavy of an investment as we saw from Mates at the start of this, but still will find the same result. It's just wild. I am loving this. Both teams throwing in a little bit of extra. This time it's Nongshim throwing in their spice into the mix. No shotgun, something they love to dig into. Work a treat. Creating that extra angle, making it difficult with RB as well, but here we go. Big stack. Francis with the outlaw. Do they push for it? He is very far forward. That curveball could get the catch, but he still gets that shot on the pinball. That is unbelievable, and Ivy just massacres the remaining three. Is that a no scope? I think it might have been. I think he pulled off the scope just in time. Absolutely unreal. So, show me the slow-mo of that after this round, observers, please. Show it now. I don't think that there's going to be too much more happening. I believe Starzo has been heard here in mid, just has that shorty in hand. Going to be zoned away as they want to try to funnel this kill into Francis's hands. Problem is, you do have the gap closed, but there you go. Will still be able to find it. It's going to be flawless in response here for Nongshim. One away from tying it up. Francis one away from having the dimensional drift. Just bananas. Just absolutely bananas. I gotta see this again. What? Yeah. Why? Get out of here. Jeez. Put your life savings on red tonight. That is one hell of a gamble that pays off for him. Thank you, replay team. But now, glass cannon force on this operator. People looking to try to shut down the aggression. Immediately, Martin going to be rerouted back inside of the site. The orb gets grabbed up. This is really what they wanted to contend for. Dimensional drift at the ready as IB intercepts through the mid connector. Mini and Martin both take it down. And here's the rotation coming out of A2. Sat back watching for it, down at the same time, just gliding forward. Francis giving his life over. IB still going to be good for the one, but cannot find people. But now they know there's an operator in play. Do they want to hunt for this is my question. Oh, hell yeah, you do. Could end up being a little bit risky, but let's see. Obviously going to be favored on the angle if RB continues to push from here. They can remove this off from their hands. That would be devastating for Mates. Looks like they're not going to pursue too deeply for this one, so we'll allow them to stay alive, at least for the moment. But Nongshim will tie it up at 8-8. It's just explosive stuff, but this time we finally get to see one of those Ivy lurks come to fruition. And he finds two, somehow sneaks his way up mid. He has a Vandal. And he's got damage on him. And Dambi is around the corner. And Dambi collects the kill. 8-8, all tied up. Once again, money in the dumps for Gentlemates. Dude. Oh my God, he's so clean today. He's barking too. I'm not gonna lie, you don't see that too often in Pacific, folks. No, not at all. The Hexross was really the one that was standing up, getting riled up. Right. Now, Gentlemates looking to try to pull off a Thrifty.
Walk down into mid, Starzo slotted into that smoke, the flash going through, but Ivy again just comes in off that side angle. Just Starzo off guard, finds the kill. Again, a nice little bait and switch setup. Glyph gonna try to delay, but just a clone out. This is all a bit of a ruse. Good damage onto Francis. Obviously, he leads with a dimensional drift. We'll be safe in that. They are making plenty of noises. Okay, the mask does go on. Relay bolt to delay down me. The slide forward. He's looking for the shot. Will he be able to find a Smattergun damage? Next Ross is there for the punish. Player advantage now expounded upon as Glyph is the last one standing, and he is a world away from this A site. Now you can get X-Ross's ult off this plant and set yourself up for success. And again, on the attacker side, once Nongshim gets there, it's Ivy with 3. He's back on his feet again. Well, if I was playing that way, I would be too. 9 to 8. 21 kills for Ivy. Oh, he's been destroyed. This is unreal. 21, 11, and 7 at the moment. It's been a massive performance from him on this Viper. Now, back into another buy. That run it back there from Martine. That Hunter's Fury from Starzo. Oh, and this is so key for mates to get back into this match. Their economy is going to be in tatters if they lose again. Yeah, meanwhile, you're going to have cash cap on multiple players. Correct. For Nongshim. The economy from here is going to be damn near impossible. Rồi, bên M8 bắt đầu thấy là hơi nóng rồi. Cái gì đây? Cái gì đây? Co mẹ Manolith vào 2 cái là liêng. Cái gì đây? That's illegal. Too damn fast, too damn elusive. People fighting forward. He's able to find Ivy though. The pin now immediately going to be dropped. Still a player disadvantage, but clean tap finds Tappy. But Martine snapped back. Once again into the connector. 2v3. Biết hai thằng Linh rồi chắc không thua được đâu. Martine. Thằng Martin chắc không làm được 3 đâu ta. The way to the world. Làm tí chó được đúng không? This map, this entire series on his shoulders right now in this moment. Relatively healthy, the curveball forward, looks for the kill, but X-Ross manages to hold his own. Nongshim, they hit double digits, and once again, break the economy of mates. And it's a little bit of a different look this time from Nongshim. A lot of times it's nay thằng M8 ngu vậy á, ịt mẹ sao em không công nhận là bọn Nongshim bắn kinh đi. Nó bắn như này mẹ. I think just the timing there caught Glyph a little bit off guard. These little things that they change individually round to round. You know, in particular, Domby, of course, you're going to be watching him on those big execute moments, but it's stuff like that that is so annoying, so difficult to deal with, and why nobody has beaten Nongshim yet this year. The second and final timeout for mates on this map. Maybe just in this series, unless they can rally this back. Take a look at the Coinbase win condition, and the big one that I have in mind is going to be Martine, of course. Has a Hero Vandal in hand at the moment. Starzo maybe considering the buy down for a Guardian as well. Give him a bit more oomph. Yeah, I mean, again, Martine has been having a good series, a very good series, especially on Haven. You know, and we saw some hope with this new comp. You know, Beepo's getting involved, getting those 3Ks. He's going to have his overdrive, so he's going to be able to kind of bust that out, hopefully get some value out of it. But in general, Nongshim on this attacker side, they're also going to have an overdrive, so we might get M8 bắn ngu mà mẹ nó ngu đéo rồi. Nongshim bắn như thế thì looks like is what he's thinking about buying with. I mean, I don't know, man. It's Nongshim's being really creative. They're showing you a ton of different looks, and now they're going to try to just flood A. Nhìn cả team nó dương mạng của mình, thằng Dambi là mẹ mày đồng đội bắn hết mẹ rồi, không còn địch để Dambi là bắn nữa, thằng Abi bắn nữa đấy. Nhìn nguyên cả cái team Nongshim thằng nào cũng dương mạng này thì M8 ngu gì hả em? Do Nongshim nó bắn kinh chứ. Kiểu thằng nào cũng tỏa sáng, nào bắn ghê. Tầm này là M8 bị vào cái thế vội rồi. Check được. Ui rồi. Ui rồi. Throw. Hưng rồi. Vừa khen xong.
And now a weapon upgrade for Cliff as well, a vandal in hand. Vẫn còn hay, vẫn còn xấu. Oh, Ivy just missed the timing. Well, Starkso seems một cẩn một bay vẫn sống. Ôi nó biết luôn là Ivy ở đây rồi. Narrowly misses it. Ivy can breathe a sigh of relief, but Cliff is still on that flank. He is still encroaching on this position. The pings down Ivy ơi, phía sau lưng rotated anh his way kìa, further quá forward in the site đấy itself. phải không? Biết không? Tôi không biết rồi. Hai lần quả clip này nhảy chỗ đấy mà không lộ tiếng á. Ô, mà này kia rất lộ nhỉ? Thường là nhảy chỗ đấy lộ đấy. Nhảy mid là lộ ấy. Không lộ á? An iPad damage comes to fruition, hai but video what biết a luôn. round from Cliff. Bails out mates when they need him the most. Thường chỗ mid đấy nhảy lộ. It's another MasterCard thrifty here, but man, cái chỗ mid nhảy xuống. has done God's work here. Phải ổn. And he just catches Nongshim overstepping just a little bit. They try to triple swing that angle. Weren't anticipating a judge. They were just riding that wave of just running people over on their way in. Got a little overconfident, got a little over aggressive. Đấy, không biết có được xem lại VOD không? That is a critical one. Phải có in game của thằng đúng không? In the end, mấy ông kia hừng quá, tự nhiên đi quăng cho nó. Mate's able to afford an operator into this once again. Mệt quá không, còn phải đi xe lên Hà Nội nữa. Takes Ivy down to a sliver as well, and RB just swings right into the spray. Cái gì cơ? Could not confirm that kill. And now the spike. Chưa, anh có việc trên đấy mà. Very much is stranded. Giờ đi luôn đấy. Not deep enough to be able to spot out. Chưa có việc trên đấy mà, tí 6:30, 7 giờ sẽ chạy rồi. Not over-aggress, not overwatch this spike angle. Chứ cần đặt xe thì ngủ được 2-3 tiếng thì khác đéo. Nên mẹ luôn. Well disguised. Swing in. Slow swing, Francis. Easy pickings there for Bebo. Downbeat making plenty of noise, trying to go diving forward. Hits the transfer over to Mini. Mẹ đam bi đó. Cái gì ấy? Will not be able to avoid that concuss, just setting up a fast lane here. Plant not in play quite just yet. Làm được thế? Suspect a ton of this. Nó làm đôi thật luôn. Now on X-Ross's shoulders. Downbeat still has not committed to this one. Phía sau lưng anh kìa. Finds the operator. Sends out a seize, needs to recover the spike, is able to do so. It's only 18 seconds to play around with. He just has no idea what Cliff is at. Ô, phía sau lưng anh now the kìa. swing, getting ready to come through at home. It's gonna be Sarge with a 4K. To tie it up at 10-10. Toàn vạch áo cho người xem really good reads. They're showing things to Nongshim that they're not able to diagnose in time. I mean, first of all, Starkso just going absolutely bonkers there. Gets 2 dinks before he gets the spray down. Thằng Abi ra đổi mạng chết. Big step up from the IGL, but the way they disguise this position. Okay, yeah, Dombi gets 2. Sure. But you've already done critical damage to Nongshim. With the way that you're able to play the beginning of the round, able to hold that mid angle. Bọn M8 lại bình tĩnh rồi đấy. Got an Odin in hand. People trying to challenge forward. Dombi just gonna go sliding at him with that judge from Martin. Will be able to catch him with a headshot. A nice one. Slow the roll. Nó vẫn đổi được một. Nó vẫn đổi được một. Grab the orb though. X-Ross now with the Nightfall online. Martin has some backup. Mini. There at Heaven has that Odin in play, and Martin a clean down. Sits down RB, the spike now going to be dropped. Is well set up. There's the ping reveal. Martin finds himself a third. Could very well be on for an ace, but Francis will be able to buy it away. Vãi lồn, Francis bắn khác con cặc thì làm bi đâu. Đi mẹ. Hai thằng Duelist bắn khác đéo gì nhau đâu. Con để linh luôn không? Không à? Biết à? Doom of the orb, the scale forward. Watching for it, but no. Cliff winning out that fight. Francis now dead. Biết rồi, biết đặt bom rồi. Try to be the difference maker to get Nongshim back into the lead. Can Glyph deliver another massive clutch? He's just going to be disrespecting this fight. Strafes across it, but Ivy now aware of this. Knows that he's got some damage on him. It can all come down to one headshot, but Ivy finds a win again. Bên M8 im lặng rồi. Một sự im lặng này mới đáng sợ. From closing this out, Gentlemates still yet
with an immense amount of fight in them. What around here for Francis? Vãi lồn, nó bắn chết thằng Sova. Nhìn con mẹ mày. Tên Sova hở đúng cái tay ra để bắn sốc ra bắn chết mẹ luôn. In the end, plays this so well, so patient, using his util to buy some time, and now they're just going to rush into B. It looks like bên kia bắn 4 thằng dương mạng thì Dimensional drift from Francis needs to charge, and immediately you've got two players leaning in from mid towards this B site. Push forward into the scout. Should have seen Martin there. It'll just be the quick exit. Martin trying to find the punish, but it's going to be RB covering. Snaps him back from the ultimate, and Glyph now gone. Molly in hand, the Prowler to check this, get the catch there on the depot. Ivy just tries to hold forward. Solo with the shorty in hand. Swings in, shuts down one. Technically resible there for Mini. If they can find the space, but there you go. Sarzo brings him back from the grave. The swing out, the judge! Massacres them all! Dumby! Just runs over them! There's Nongshim! Get up to match point! And look at the economy for Gentlemates! It's in tatters! It's gonna be Stingers, Specters. You've got one Vandal, Martin. Ba thằng kia nó bắn mỗi thằng 20 xác. Địt mẹ vãi cực cứt. Back down to get two more. And they just make a meal of Gentlemates at the door. And slam the door maybe on this match. Thằng Abi đúng kiểu là chỉ để phi sơ bốc với cả Pararoy. Chết thằng này rồi. Chết trên Ivy rồi. Ivy non. The flood retake is looking very possible. Do they just fight their way out? No, they will just go for a backside plant. Pass lane set up. X-Ross taking that contact. Cross towards yard. His relay book gets dodged. A curveball in. Domby blinded up. Francis, however, able to find one. Thôi, đến rồi đấy. Three kills. Cả luôn. Endgame. Glyph will sit him down, but I don't think he can make this chưa? Những đứa nào đó tin không tin, những đứa nào bảo tại sao tao chọn không tin mà không chọn M8, đúng chưa? Những đứa nào hỏi tại sao tao không chọn M8 mà tao lại chọn Nong Sim. Hai thằng lột luôn đi bắn quỷ quá. Chả thấy M8 sai cái chỗ ấy, đến kia bắn kinh vãi luôn. Chả hiểu sai cái chỗ nào thì chỗ bắn thế, chả sai. Thằng Nami nó cứ đi mẹ mày trượt một phát có mạng trượt là có mạng mà. But this Nongshim team is everything that everyone said they were. So far, so damn good. A 2-0. The first seed team coming in onto the stage cold. But they warmed up very, very quickly. What a victory for this squad that is widely comprised of rookies. In their first ever global appearance, they keep themselves well within that upper side of the bracket. And it's RB's first win at a global event since Champs 2023. How about that? It has been a long time coming for that guy. And he has been right at home with his noodle bros. Nongshim might just very well be that team to beat here at the event. What an incredible performance. But for Gentlemates still, that drive is there, that hunger is there, you can be damn sure of that. Well, they're not done with them quite just yet, but for now, let's hear from Nongshim in the Verizon post-match interview. Đi luôn này. Không, chưa, xe đã chạy rồi. Nằm nghỉ tí. Chắc chả được nằm nghỉ đâu, tao giờ tao còn làm clip đám cưới của anh Minh nữa mà.